Dạ dày chứa dịch axit là một chôn của hầu hết các loại vi khuẩn, nhưng lại là nơi phát triển của Helicobacter pylori. Đây là một loại xoắn khuẩn gram âm, lây nhiễm rất lớn. Thế giới có khoảng gần 8 tỷ người, thì có tới 4 tỷ người bị nhiễm HP. Tại Việt Nam, tỷ lệ nhiễm còn cao hơn, chiếm tới 60 đến 80% dân số. Vấn đề nhiễm HP không mới, nhưng vẫn còn những hiểu lầm hết sức nguy hiểm. Nhiễm khuẩn HP là sẽ bị ung thư dạ dày. Đây là sự hiểu lầm tai hại nhất và nguy hiểm nhất, làm cho người bệnh hết sức lo lắng và sợ hãi. Ung thư dạ dày là bệnh lý ác tính, đứng thứ 3 trong các loại bệnh ung thư thường gặp nhất tại Việt Nam, sau ung thư gan và ung thư phổi. Nguyên nhân gây ung thư dạ dày đã được xác định là do tổn thương tiền ung thư như viêm teo niêm mạc dạ dày, viêm mãn tính niêm mạc dạ dày, dị sản ruột, loạn sản ruột, và nhiễm khuẩn HP. Đây là một nguyên nhân gây viêm loét dạ dày mãn tính, gây ra các tổn thương tiền ung thư. 84% các trường hợp ung thư dạ dày là do vi khuẩn HP gây ra. Di truyền, nguy cơ mắc bệnh ung thư khi có người thân bị ung thư dạ dày sẽ cao hơn. Do chế độ ăn mặn, ăn nhiều dưa muối, các loại thịt hun khói làm tăng nguy cơ bị ung thư dạ dày. Các thói quen không tốt như hút thuốc, nghiện rượu, béo phì làm tăng nguy cơ ung thư dạ dày. Tuổi càng cao, nguy cơ ung thư dạ dày cũng càng cao. Như vậy, nhiễm khuẩn HP chỉ là một yếu tố làm tăng nguy cơ bị ung thư dạ dày, chứ không phải cứ nhiễm HP là bị ung thư dạ dày. Theo thống kê, năm 2018, Việt Nam có trên 17.500 người bị mắc ung thư dạ dày. Nếu cứ nhiễm HP mà bị ung thư dạ dày thì con số này lên tới nhiều triệu người bị. Những người không nhiễm HP vẫn có nguy cơ bị ung thư dạ dày, chính vì vậy cần khám tầm soát định kỳ. Clot test dương tính, HP test dương tính là bị ung thư dạ dày. Có không ít người lo lắng quá mức, thậm chí bị ám ảnh bởi ung thư dạ dày. Đôi khi có thể do hiểu lầm ý của bác sĩ hoặc không được nhân viên y tế giải thích đầy đủ, nên lầm tưởng rằng cứ test dương tính là bị ung thư dạ dày. Đây là sự hiểu lầm hết sức nguy hiểm và tai hại. Vi khuẩn HP thường được phát hiện thông qua các xét nghiệm phân tìm kháng nguyên, xét nghiệm máu tìm kháng thể, qua test thở hoặc xin thiết làm clot test. Xét nghiệm phân tìm kháng nguyên HP. Phương pháp này dễ lấy bệnh phẩm, độ nhạy độ đặc hiệu cao, tuy nhiên chi phí cao và ít thực hiện. Xét nghiệm máu tìm kháng thể kháng HP. Phương pháp này dễ lấy bệnh phẩm, không dùng để chẩn đoán hay theo dõi được vì không phân biệt được nhiễm HP hiện tại hay từ trước đây. Phương pháp test thở tìm HP. Đây là phương pháp dễ thực hiện, độ chính xác cao, định lượng được HP, tuy nhiên chi phí cao. Phương pháp nội soi dạ dày xin thiết làm clot test. Phương pháp này có độ nhạy, độ đặc hiệu cao, có chi phí thấp, tuy nhiên là thủ thuật xâm lấn và gây khó chịu. Trong thực tế, xin thiết làm clot test, xét nghiệm máu tìm kháng thể hoặc test thở hay được áp dụng. Khi các test này dương tính, có nghĩa là người bệnh có nhiễm HP, chứ hoàn toàn không phải bị ung thư dạ dày. Rất mong mọi người hãy phân biệt thật rõ. Cần nhấn mạnh rằng, xét nghiệm máu tìm kháng thể IgG trong huyết thanh để phát hiện nhiễm HP là không chính xác và gây lãng phí. Vì test dương tính, có kháng thể trong máu, thì chỉ biết cơ thể đã từng nhiễm HP, chứ không chắc chắn rằng hiện tại có nhiễm hay không. Hơn nữa, sau khi diệt HP hoàn toàn, thì kháng thể này vẫn tồn tại trong máu rất lâu sau đó, cho nên không cho biết được người bệnh có còn nhiễm hay hết vi khuẩn HP. Nhiễm khuẩn HP rất nguy hiểm, bắt buộc phải diệt hoàn toàn. Có rất nhiều người khỏe mạnh, không có triệu chứng, chỉ tình cờ đi khám sức khỏe định kỳ, phát hiện nhiễm HP đã rất lo lắng và sợ hãi, và nhất định điều trị diệt HP bằng được. Đây cũng là một sự hiểu lầm rất lớn. Nước ta có gần 100 triệu dân, số người nhiễm HP có thể lên tới 60 đến 80 triệu.
Trên 80% số người này không có triệu chứng cũng như không có biến chứng trong suốt cuộc đời mà không phải điều trị. Chỉ có khoảng 10 đến 20% có khả năng bị viêm loét dạ dày, tá tràng. Và chỉ có 1 đến 2% có khả năng bị ung thư dạ dày. Người ta cho rằng HP sống trong dạ dày người từ hơn 60.000 năm trước đây và là một vi sinh vật bình thường trong hệ vi sinh vật của đường tiêu hóa. Có những nghiên cứu cho thấy HP đóng vai trò tích cực trong đời sống con người. Ví dụ, khi điều trị diệt trừ HP làm tăng nồng độ ghrelin. Đây là một loại hormone gây thèm ăn và ăn ngon miệng nên dễ làm tăng cân và béo phì, làm tăng các nguy cơ bệnh lý về tim mạch. Ngoài ra, một số nghiên cứu cho thấy tỷ lệ bị các bệnh đái tháo đường, hen phế quản và các bệnh viêm ruột ở nhóm người không bị nhiễm HP cao hơn ở nhóm có nhiễm HP. Tỷ lệ vi khuẩn kháng kháng sinh ở nước ta rất cao do thói quen dùng thuốc kháng sinh bừa bãi. Vì vậy, việc diệt HP chỉ được chỉ định khi bạn bị nhiễm HP kèm theo một trong các đặc điểm sau: có tổn thương trên nội soi dạ dày như viêm loét dạ dày, tá tràng, viêm teo niêm mạc dạ dày, viêm chật lồi. Trên lâm sàng có các triệu chứng như đầy bụng, khó tiêu, đau thượng vị. Những người có tiền sử ung thư dạ dày đã phẫu thuật hoặc đã được cắt hớt niêm mạc. Những người có khối u tân sinh ở dạ dày như polyp tăng sản, polyp tuyến đáy vị, adenoma. Những người có tiền sử có bố mẹ hoặc anh chị em ruột bị ung thư dạ dày. Một số ít các trường hợp thiếu máu thiếu sắt, xuất huyết giảm tiểu cầu không tìm được nguyên nhân. Những trường hợp có nhiễm vi khuẩn HP nhưng không có triệu chứng và không có tổn thương trên nội soi dạ dày thì không phải điều trị. Nhiễm khuẩn HP khi điều trị khỏi sẽ không bị lại. Đây là quan điểm hết sức sai lầm. HP là bệnh lây truyền qua đường tiêu hóa, có thể lây truyền trực tiếp đường miệng như thói quen nhai cơm, bón mớm cho con, hôn trẻ con. Có thể lây khi dùng chung nước chấm. Lây truyền qua đường phân miệng. HP được thải qua phân, có thể gây ô nhiễm nguồn nước rồi nhiễm bẩn thức ăn, sau đó lây qua ăn uống. Một số ít trường hợp lây truyền qua đường dạ dày do các dụng cụ y tế khử khuẩn chưa đúng. Tại Việt Nam, theo nghiên cứu năm 2005, tỷ lệ tái nhiễm HP sau 11 tháng lên tới 23,5%. Việc điều trị HP khỏi không thể đảm bảo cơ thể bạn không bị nhiễm HP. Chính vì vậy, nếu có triệu chứng lâm sàng và có chỉ định, bạn cần định kỳ kiểm tra tình trạng tái nhiễm HP để có hướng điều trị phù hợp. Điều trị HP bằng nghệ và mật ong. Nghệ và mật ong là hai vị thuốc nam quý chữa được nhiều bệnh theo Đông y, được sử dụng rộng rãi trong dân gian điều trị các bệnh lý về dạ dày mà không hề có các khuyến cáo từ các cơ quan chức năng. Đã có những bài thuốc Đông y nghiên cứu về việc điều trị diệt HP và viêm loét dạ dày, nhưng không hề có hai vị là nghệ và mật ong trong thành phần. Sự hiểu lầm về khả năng diệt HP của nghệ và mật ong không làm trầm trọng các triệu chứng, không gây độc hại cho cơ thể, nhưng sẽ làm chậm trễ việc điều trị nhiễm HP trong thời gian dài, có thể làm mất đi cơ hội điều trị sớm. Ngày nay, theo khuyến cáo của Bộ Y tế, để điều trị diệt HP, ta có thể sử dụng phác đồ 3 thuốc hoặc phác đồ 4 thuốc. Trong phác đồ điều trị 3 thuốc, ta sẽ dùng một thuốc ức chế bơm proton như esomeprazole, rabeprazole, pantoprazole hoặc omeprazole, kết hợp với hai loại kháng sinh là amoxicillin và clarithromycin. Trong phác đồ điều trị 4 thuốc sẽ gồm có một thuốc ức chế bơm proton kết hợp với bismuth và hai loại kháng sinh là metronidazole và tetracycline. Để dự phòng tái nhiễm HP, ngoài việc giữ gìn vệ sinh, ta có thể uống chè dây, sử dụng các đồ ăn như bắp cải, súp lơ trắng, súp lơ xanh